người ta hủy bán tịnh không tôi. Tịnh không không phải là tên của tôi. Hủy bán tịnh không có liên quan gì đến tôi hay không? Không liên can mà. Họ chà đạp thân thể của tôi. Thân thể này đâu phải là tôi, cũng không liên can gì đến tôi cả. Trên Kinh Kim Cang đã nói rất rõ ràng: vô ngã, vô nhân, vô chúng sanh, vô thọ giả. Cho dù là cả thiên hạ hủy bán. Hủy bán đó là ai vậy? Tất cả đều là sự vô ích. Phiền phức là ở chỗ nào? Phiền phức là khi người ta hủy bán thì bạn lại đem nó tiếp nhận. Vậy thì bạn phiền phức to rồi. Bạn không nên tiếp nhận mà. Phật dạy cho chúng ta cái phương pháp này thật quá hay. Người ta hủy bán sinh sự, ta không nghe, không thấy. Không nghe thấy thì còn gì nữa, thì vẫn có người khác đến nói với ta. Thật là đáng sợ. Bạn không nghe thấy thì người khác lại đến nói với bạn. Nói với bạn những gì? Tôi thường nói với họ: thiên hạ trùng tên trùng họ rất nhiều. Bạn làm sao mà biết họ đang mắng tôi chứ? Mắng người khác thì có liên quan gì đến tôi? Người xuất gia đồng danh đồng hiệu thì lại càng nhiều. Cho nên nhất định không nên tiếp nhận nó. Một chút cũng không. Có thể nói lý lẽ, vậy thì đó là người có đầu óc tỉnh táo. Có thể nói với họ: tất cả những hủy bán, sỉ nhục, hãm hại thì đối với tôi mà nói là tiêu trừ nghiệp chướng. Những người đó là ân nhân của chúng ta. Nghiệp chướng của ta làm cách nào mà tiêu được? Bạn xem, họ là xả mình mà vì ta. Họ không sợ bị đọa địa ngục. Họ đến tiêu nghiệp chướng cho ta, thay ta tiêu nghiệp chướng. Chúng ta dùng tâm cảm ơn mà báo đáp họ. Đây là thật sự, không giả chút nào. Cho nên người thật sự học Phật thì vĩnh viễn sống trong thế giới cảm ơn. Bất luận là thuận cảnh hay nghịch cảnh, thiện duyên hay là ác duyên. Duyên là nói nhân sự, nhân sự là thiện hay nhân sự là ác. Đối với người tu hành chúng ta mà nói, hết thảy đều có ân đức. Đến khi nào mà bạn có thể nhìn thấy được rõ ràng ở góc độ này, thì cảnh giới của bạn sẽ không ngừng được nâng lên. Công phu của bạn sẽ đắc lực. Khẳng định là phiền não nhẹ, trí huệ tăng. Phiền não mỗi năm một nhẹ đi, mỗi tháng một nhẹ đi. Trí huệ tăng trưởng cũng là tăng dần theo năm tháng. Đây là sự việc tốt. Vì thế thuận cảnh thiện duyên không thể có một chút tham luyến. Hễ tham luyến thì hỏng rồi, mà lập tức liền thối chuyển, liền đọa lạc. Nghịch cảnh ác duyên thì nhất định không có chút sân hận nào. Hễ vừa sân hận thì đọa lạc rồi. Vậy thì bạn không phải là học Phật rồi. Bạn đã hoàn toàn trái ngược với giáo huấn của Phật. Phải học như Thích Ca Mâu Ni Phật vậy. Phải học chư Phật Như Lai. Phải học chư Đại Bồ Tát. Học Phật là học từ đâu? Là từ trong cuộc sống thường ngày mà học. Từ trong công việc mà học.
từ trong xã giao mà học. Rời khỏi những cảnh giới này thì bạn đi đến đâu để mà học đây? Không có nơi nào để học. Cái hoàn cảnh thù thắng nhất là rèn luyện ở trong hoàn cảnh nhân sự. Trải sự luyện tâm. Chúng ta xem thấy ở trên Kinh Hoa Nghiêm, Thiện Tài Đồng Tử 53 tham. Ở trong chú giải của Thanh Lương Đại Sư đã nói với chúng ta là trải sự luyện tâm. 53 vị thiện tri thức đại biểu cho nam nữ già trẻ, các ngành các nghề trong xã hội hiện nay. Chính là tất cả những người, sự và vật mà chúng ta gặp phải từ sớm cho đến tối trước khi đi ngủ. Đó chính là 53 tham. Nếu như chúng ta học được những lý luận, những phương pháp đó của Thiện Tài, thì khẳng định trong một đời này chúng ta sẽ viên mãn thành Phật. Không cần phải đợi đến đời sau. Làm gì phải đợi đến 3 đại A Tăng kỳ kiếp chứ? Bạn không học được, vậy thì thật sự phải cần đến 3 đại A Tăng kỳ kiếp, cần đến vô lượng kiếp. Nếu bạn được rồi thì một đời thành tựu. Thiện tài, từ bi làm ra cho chúng ta xem. Là tấm gương tu học Đại Thừa tốt nhất. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.